Xin chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với một câu chuyện về kênh đào Phù Nam, một dự án khổng lồ đang làm Đông Nam Á xôn xao. Và đây là giai đoạn 2 của kênh đào này. Đây không chỉ là một con kênh bình thường mà là một giấc mơ lớn của Campuchia để trở thành một người chơi quan trọng trong khu vực. Với 1,7 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư, con kênh dài 180 km này đang làm cho Việt Nam lo lắng, giúp cho Trung Quốc hào hứng và cả thế giới phải chú ý. Campuchia đã làm được gì ở giai đoạn 1, họ đang chuẩn bị gì cho giai đoạn 2 của kênh đào này và tại sao dự án này lại khiến cho người ta phải bàn tán sôi nổi. Đầu tiên, hãy nói sơ qua về giai đoạn 1 của kênh đào. Chúng ta cần phải quay ngược lại giữa năm 2024 tại những vùng quê yên bình ở tỉnh Kado, cách thủ đô Phnom Penh khoảng 1 tiếng chạy xe. Ngày hôm đó, trời sáng rực pháo hoa, tiếng trống rộn ràng và hàng ngàn người dân Campuchia mặc áo in hình Thủ tướng Hun Manet đứng chen chúc, vẫy cờ ăn mừng. Đó là ngày khởi công kênh đào Phù Nam Techno, dự án được coi là hơi thở mới của Campuchia. Nhưng trước khi nói về giai đoạn 2, hãy xem giai đoạn 1 họ đã làm được những gì, vì đây là bước đầu tiên để biến giấc mơ trở thành hiện thực. Giai đoạn 1 đang tập trung vào một đoạn kênh dài 21 km từ Prek Takeo cho đến Prekpo thuộc tỉnh Kadan. Nghe đơn giản nhưng cũng không phải là dễ. Đầu tiên, Campuchia phải xác định con kênh này sẽ đi về đâu. Họ vẽ chi tiết bản đồ, cắm mốc để đánh dấu ranh giới. Đây là việc quan trọng vì con kênh đi qua những khu vực đông dân, nơi người dân sống nhờ vào đất đai, trồng lúa và nuôi cá. Để làm việc này, Campuchia đã dùng công nghệ hiện đại nhất của mình. Nhờ vậy, họ biết chính xác con kênh sẽ chảy theo hướng nào, tránh được nhà dân hay cánh đồng nào. Tính đến cuối năm 2024, họ đã cắm mốc xong 100% đoạn đầu tiên và hoàn thành quá nửa công việc vẽ bản đồ cho toàn giai đoạn 1. Một việc cực kỳ quan trọng khác trong giai đoạn 1 là dọn bom mìn. Vùng đất miền Nam Campuchia từng là chiến tranh khốc liệt thời xưa. Dưới lòng đất vẫn còn rất nhiều bom chưa nổ, nguy hiểm chết người. Nếu không dọn sạch, làm sao máy xúc hay công nhân dám làm việc? Thế là các đội rà phá bom mìn được gọi đến. Họ làm việc cẩn thận từng mét đất, dùng máy dò và cả kinh nghiệm để tìm bom. Tính đến tháng 5 của năm 2025, công việc này mới chỉ hoàn thành một phần thôi, nhưng đã giúp khu vực an toàn hơn rất nhiều. Cũng trong giai đoạn 1, dự án lớn như thế này chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến nhiều người dân. Theo thống kê, con kênh có thể làm gần 10.000 gia đình mất nhà cửa, hơn 7.000 hecta đất nông nghiệp bị lấy đi, chưa kể 30 cây cầu và nhiều đường xá cũng bị ảnh hưởng. Để làm tránh người dân giận dữ, chính phủ Campuchia đã tổ chức các buổi gặp gỡ, gọi là tham vấn cộng đồng, ngồi xuống nghe dân kể về nỗi khổ mất đất, mất nhà và hứa sẽ bồi thường công bằng. Nói tóm lại thì giai đoạn 1 của kênh đào Phù Nam là một bước khởi đầu rất mạnh mẽ. Campuchia đã có những kế hoạch đầu tiên, họ đã vẽ bản đồ, cắm mốc, dọn bom mìn và bắt đầu nói chuyện với dân chúng. Quan trọng hơn, họ cho thấy mình nghiêm túc với dự án này. 51% cổ phần của dự án thuộc về các công ty Campuchia như là cảng Phnom Penh hay là tập đoàn OCIC, chứng minh rằng đây không phải là sân chơi của nước ngoài mà là giấc mơ chính của Campuchia. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại. Giai đoạn 2 với những thách thức lớn hơn đang đến gần. Sau khi hoàn thành những bước đầu tiên, Campuchia không nghỉ ngơi mà lao ngay vào giai đoạn 2. Lần này họ tập trung vào đoạn kênh từ Kok Thom đến tỉnh Kép, nơi con kênh sẽ nối ra biển, cụ thể là Vịnh Thái Lan. Đây sẽ là phần quan trọng vì nó quyết định liệu con kênh có thực sự thay đổi được vận mệnh kinh tế của Campuchia hay không. Ở giai đoạn 2, Campuchia tiếp tục áp dụng công nghệ cao. Họ đã mang drone bay khắp những vùng ở trên lãnh thổ của mình, chụp ảnh và tạo bản đồ 3D chi tiết cho một khu vực rộng tới hơn 15.000 hecta. Từ cuối năm 2024 đến đầu năm 2025, các kỹ sư đã làm việc liên tục, đặt trên 40 điểm chuẩn để đảm bảo bản đồ chính xác tuyệt đối. Những bản đồ này giống như một bức tranh khổng lồ, cho thấy mọi thứ, từ đồng lúa, những con sông cho đến làng mạc và nhà dân. Việc dùng drone không chỉ nhanh mà còn rẻ so với cách đo đạc truyền thống. Nó giúp Campuchia tiết kiệm thời gian và tiền bạc, đồng thời cho thấy họ đang rất hiện đại trong cách làm việc. Như những bức ảnh từ drone, bạn sẽ thấy một vùng đất xanh mướt, nhưng tất cả sẽ thay đổi khi con kênh được đào xong. Và cũng như giai đoạn 1, dọn bom mìn vẫn là việc rất quan trọng. Khu vực từ tỉnh Kok Thom đến tỉnh Kép đầy những quả bom chưa nổ từ thời chiến tranh. Các đội rà phá bom mìn đang làm việc ngày đêm, phối hợp với các tổ chức quốc tế để đảm bảo không còn nguy hiểm. Công việc này chậm nhưng cần thiết vì an toàn là trên hết. Ngoài ra, Campuchia đang đẩy nhanh việc cắm mốc và vẽ bản đồ cho đoạn kênh thứ 2. Họ muốn hoàn thành mọi thứ trước giữa năm 2025 để sẵn sàng cho việc đào kênh thực sự. Đây là lúc mọi thứ trở nên gấp rút vì thời gian không chờ đợi. Giai đoạn 2 đi qua những tỉnh đông dân như là Kandan, Takeo, Kampot và Kép.
Những nơi này sống chủ yếu bằng nghề nông nên việc lấy đất để đào kênh là một vấn đề nhạy cảm. Hàng ngàn gia đình mất nhà, mất đất và chính phủ biết rằng nếu xử lý không khéo, mọi thứ có thể rối tung. Để tránh lặp lại một số sai lầm trong quá khứ, chính phủ Campuchia đã thiết lập các nhóm đặc biệt để đo đất, nghe ý kiến người dân và giải quyết tranh chấp. Họ cũng công khai một số thông tin về kế hoạch bồi thường, nhưng vẫn còn nhiều người không yên tâm. Lúc này thì có một loạt những câu hỏi lớn xung quanh dự án. Câu hỏi đầu tiên là tiền. Dự án này tốn 1,7 tỷ đô la Mỹ. Ban đầu thì mọi người nghĩ rằng Trung Quốc sẽ trả phần lớn, bởi vì dù sao thì Campuchia vẫn phụ thuộc vào Trung Quốc và tập đoàn cầu đường Trung Quốc là đối tác chính. Nhưng đến nay tập đoàn này chỉ có 49%, còn 51% thuộc về các công ty của Campuchia. Thủ tướng Hun Manet nói rằng đây là cách để Campuchia giữ quyền kiểm soát, không để nước ngoài quyết định mọi thứ. Tuy nhiên, có một số tin đồn rằng Trung Quốc đang lưỡng lự. Họ lo ngại dự án này tốn quá nhiều tiền mà chưa chắc đã có lãi. Một số báo như là tờ Reuters nói rằng chi phí bảo trì con kênh và các vấn đề môi trường đang làm các nhà đầu tư chùn bước. Nhưng ông Hun Manet đã nhanh chóng bác bỏ, nói rằng Campuchia có kế hoạch dự phòng và không lo thiếu tiền. Có tin đồn rằng Nhật Bản hoặc các công ty nước khác hoặc là trong nước có thể nhảy vào. Nhưng hiện tại, Trung Quốc vẫn là người bạn lớn nhất. Đại sứ Trung Quốc thường xuyên xuất hiện ở những sự kiện lớn, những dự án lớn, cho thấy Trung Quốc vẫn rất quan tâm đến con kênh này. Nhưng vì sao kênh đào này lại quan trọng đến thế? Nó quan trọng bởi vì nó không chỉ là một con đường nước bình thường, nó là một nước cờ trong bàn cờ địa chính trị, nơi Campuchia muốn chứng minh mình không là đàn em của bất kỳ ai. Đầu tiên là giấc mơ tự chủ của Campuchia. Hiện nay rất nhiều hàng hóa của Campuchia phải đi qua cảng của Việt Nam như cảng Cái Mép hay là cảng Cát Lái. Điều này vừa tốn tiền, vừa khiến Campuchia phụ thuộc vào láng giềng. Kênh đào Phú Nam Techno sẽ làm thay đổi nhiều thứ. Khi xong, tàu chở hàng có thể đi từ Phnom Penh ra thẳng Vịnh Thái Lan qua cảng Sihanoukville hoặc một cảng mới ở Kép. Điều này tiết kiệm đến hàng trăm đô la Mỹ cho mỗi container hàng. Và quan trọng là Campuchia muốn tự chủ. Thủ tướng Hun Manet từng đề cập, con kênh này là biểu tượng của sự vươn lên, nó sẽ giúp hàng hóa Campuchia ra thế giới dễ dàng hơn. Với chiều rộng 100m, sâu 5,4m, con kênh có thể đón tàu lớn, phục vụ 14.000 nhà máy và hàng triệu lao động. Nó còn mở ra cơ hội cho du lịch và các khu kinh tế mới ở các tỉnh như là Kép hay là Kampot. Nhưng giấc mơ của Campuchia lại là nỗi lo của Việt Nam. Đồng bằng sông Cửu Long, nơi sản xuất hơn nửa số gạo của Việt Nam, phụ thuộc vào dòng nước sông Mekong. Dù con kênh này chỉ lấy một lượng nhỏ, Việt Nam sợ nó sẽ làm giảm nước về hạ lưu, khiến đồng bằng bị xâm nhập mặn, lúa chết và cá không sống được. Ngoài ra, các con đê dọc kênh có thể làm lũ chảy sai hướng, gây ngập chỗ này và lại khô chỗ kia. Ủy hội sông Mekong đã yêu cầu Campuchia chia sẻ thông tin, nhưng Campuchia nói rằng con kênh dùng sông Ba Sắc, một nhánh nhỏ của sông Mekong, nên họ không cần xin phép ai. Thái độ này làm Việt Nam không hài lòng vì hai nước đang phải tìm cách nói chuyện để tránh căng thẳng. Xa hơn nữa, con kênh này còn là một phần trong cuộc cạnh tranh giữa Trung Quốc và phương Tây. Với sự tham gia của Trung Quốc, dự án được xem là một phần của sáng kiến vành đai và con đường giúp Trung Quốc tăng ảnh hưởng ở Đông Nam Á. Một số người ở Việt Nam và cả Mỹ lo rằng con kênh này có thể được dùng cho mục đích quân sự, giống như căn cứ hải quân Ream mà Trung Quốc đã giúp Campuchia nâng cấp. Nhưng ông Hun Manet, thủ tướng Campuchia đã bác bỏ. Ông nói rằng Campuchia không cho phép quân đội nước ngoài đặt chân lên đất của mình. Các nước thì đang kêu gọi Campuchia minh bạch hơn, đặc biệt là tác động môi trường và đời sống người dân. Nhưng vì Mỹ từng trừng phạt Campuchia vì một số vấn đề nhạy cảm, nên Campuchia dường như đang nghiêng về phía Trung Quốc. Đây là một cuộc chơi phức tạp và Campuchia đang cố gắng để giữ thế cân bằng. Như vậy có thể thấy rằng giai đoạn 2 của kênh đào Phú Nam đang tiến triển và Campuchia đang đứng trước một cơ hội lớn. Nếu thành công, con kênh sẽ tạo ra hàng chục ngàn việc làm, giúp xuất khẩu dễ hơn và biến Campuchia thành một trung tâm vận chuyển của khu vực. Những tỉnh như là Kép hay là Kampot có thể trở thành điểm đến du lịch mới với khách sạn, nhà hàng mọc lên như nấm. Nhưng mọi thứ không dễ, vấn đề bồi thường cho người dân vẫn là một quả bom có thể nổ bất kỳ lúc nào. Nếu người dân không được đối xử công bằng, họ có thể biểu tình, làm chậm dự án. Tác động đến đồng bằng sông Cửu Long cũng sẽ là một thách thức, vì Việt Nam sẽ không thể ngồi yên nếu nông nghiệp của chúng ta bị ảnh hưởng. Và cuối cùng, chuyện tiền bạc thì vẫn chưa chắc chắn, vì nếu Trung Quốc rút bớt vốn thì Campuchia sẽ xoay sở ra sao? Dù thế nào, kênh đào Phú Nam đã cho thấy một Campuchia mới, một đất nước không muốn mãi thiếu tiếng nói ở trong khu vực Đông Nam Á, mà muốn tự viết câu chuyện của mình. Nhưng liệu giấc mơ này có vượt qua được những cơn sóng lớn thì chỉ thời gian mới có thể trả lời được. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về kênh đào Phú Nam của Campuchia? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh
bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.